Cái nịt này dành cho ai nhỉ? Tất nhiên là cho Ballerina Cappuccino. Chiếc nhẫn này của ai? Cho con à? Vậy chai đẹp này dành cho ai? Nhường cho mình nhé chê câu. Miễn mày trai đẹp là của tao. Viên kim cương này là của ai? Dạ cho con à. Ballerina Cappuccino nó thèm trai không chịu lấy đâu. Cậu dành hết rồi còn đâu, nhường cho mình có được không? Được, tớ sẽ nhường cho cậu nhưng không phải bây giờ. Người ăn xin này ai sẽ nhận nuôi? Nhường cho Ballerina Cappuccino nhé ông ơi. Chàng trai tung tung xe hơn này là của ai? Các bạn ơi, tuyệt đối không được ấn nút like và nút đăng ký. Nếu không Ballerina Cappuccino sẽ được anh chàng tung này đấy. 3, 2, 1. Trời ơi, là tên nào giúp Ballerina Cappuccino thế hả? Tin ta đập cho một trận bây giờ luôn không?